Tiếp tục liên quan đến cuộc xung đột ở Đông Âu, trong thông điệp mới nhất của Nga, có vẻ họ đang muốn giảm tham vọng, từ bỏ bớt và không yêu cầu thêm các vùng lãnh thổ của Ukraine. Trong khi đó, nhiều đồng minh phương Tây có dấu hiệu mất tinh thần liên quan đến cuộc chiến ở Ukraine sau những quan điểm được đưa ra gần đây từ Tổng thống Pháp Emmanuel Macron. Tại Ukraine, nước này vừa bắt giữ 2 người bị tình nghi là điệp viên cơ quan tình báo quân đội Nga. Những thông tin nổi bật khác trên toàn cầu, Ả Rập Xê Út và UAE đóng vai trò trung gian trong sự kiện trao đổi tù nhân Nga-Mỹ. Phần Lan cân nhắc xuất khẩu vũ khí tới Thổ Nhĩ Kỳ để được gia nhập NATO. Đức tiếp tục bắt giữ thêm nhiều người liên quan tới âm mưu lật đổ. Huấn luyện viên Tây Ban Nha từ chức sau thất bại ở World Cup. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình thời sự quốc tế ngày hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov hôm thứ Năm ngày 8 tháng 12 cho biết họ vẫn đặt mục tiêu đảm bảo kiểm soát các khu vực ở phía đông và nam Ukraine, nơi đã tuyên bố chủ quyền, nhưng dường như muốn từ bỏ việc kiểm soát các khu vực khác ở phía tây và đông bắc, nơi Ukraine đã chiếm lại. Điện Kremlin chưa bao giờ xác định đầy đủ mục tiêu của cuộc chiến. Họ cho rằng nhằm bảo vệ những người nói tiếng Nga ở miền đông Ukraine, họ cũng úp mở về việc thay đổi chính phủ ở Kiev. Quân đội Nga bị đẩy lùi khi phát động một cuộc tấn công chớp nhoáng vào Kiev sau ngày 21 tháng 2. Tiếp đó, Ukraine giải phóng thêm khu vực Sumy, Kharkov, Mykolaiv và gần đây là phía tây tỉnh Kherson. Hôm thứ Năm ngày 8 tháng 12, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov dường như đã giới hạn lãnh thổ Ukraine mà Nga hiện đang tìm cách xâm nhập, đó là 4 tỉnh Donetsk, Luhansk, Kherson và Zaporizhia. Không tỉnh nào trong số này hoàn toàn nằm dưới sự kiểm soát của Nga. Và ông Peskov ngụ ý rằng, trong trường hợp của tỉnh Zaporizhia, Nga đã từ bỏ việc kiểm soát phần còn lại. Khi được hỏi liệu Moscow có kế hoạch kiểm soát thêm khu vực nào ngoài 4 tỉnh đó không, ông Peskov nói, không có kế hoạch nào về điều đó, ít nhất không có tuyên bố nào về điều này. Tuy nhiên, vẫn còn rất nhiều công việc phía trước để giải phóng các vùng lãnh thổ. Ở một số vùng mới của Liên bang Nga, có những nơi bị chiếm đóng cần giải phóng. Ý tôi là một phần Cộng hòa Donetsk, cũng như những gì đã trở thành một phần của Liên bang Nga, sau đó bị quân đội Ukraine tái chiếm. Mặc dù Moscow nói rõ ràng họ muốn kiểm soát hoàn toàn Donetsk và Luhansk, hai khu vực nói tiếng Nga được gọi chung là Donbass, nhưng vẫn chưa rõ họ sẽ sáp nhập bao nhiêu phần trăm của tỉnh Zaporizhia và Kherson. Nếu Nga chỉ muốn kiểm soát các phần của tỉnh Zaporizhia mà họ nắm giữ vào thời điểm trưng cầu dân ý, thì họ sẽ từ bỏ mọi mong muốn chiếm 1/3 diện tích ở phía bắc của tỉnh, cũng như thủ phủ của tỉnh nằm trên sông Dnipro. Tháng trước, quân đội Nga đã buộc phải rút lui khỏi phía tây tỉnh Kherson, bao gồm cả thủ phủ của tỉnh là thành phố Kherson. Tại Donbass, các lực lượng Ukraine hiện kiểm soát khoảng 40% tỉnh Donetsk và đã chiếm lại một phần tỉnh Luhansk. Khi 30 bộ trưởng ngoại giao NATO gặp nhau tại Bucharest vào tháng 11 để vạch ra kế hoạch viện trợ tiếp theo cho Ukraine, đã có một sự vắng mặt đáng chú ý của Bộ trưởng Ngoại giao Pháp. Đối với các đồng minh châu Âu, đặc biệt là các quốc gia phía đông gần Nga, đó là một lý do nữa để họ băn khoăn về chính sách của Pháp đối với Ukraine và cân nhắc liệu Pháp có phải là mắt xích yếu trong Liên minh phương Tây đang hỗ trợ Ukraine chống lại Nga hay không. 2 ngày sau cuộc họp ở Bucharest, trong cuộc phỏng vấn với truyền thông, Tổng thống Macron đã đưa ra thông điệp của mình về Ukraine, làm tăng thêm sự ngờ vực công khai ở một số quốc gia Đông Âu. Ông Macron nói, một mặt Kiev quyết định thời điểm đàm phán với Moscow, nhưng mặt khác, ông kêu gọi đảm bảo an ninh cho Nga. Phản ứng về đề xuất này, cựu Tổng thống Estonia Thomas Hendrik viết trên Twitter ngắn gọn, ôi trời đất ơi! Ukraine đã phản ứng nhanh chóng và thẳng thắn. Ông Mikhailo Podolyak, trợ lý của Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết, thế giới mới cần sự đảm bảo an ninh từ Nga, chứ không phải ngược lại. Một số nhà ngoại giao và cựu chính trị gia châu Âu cho biết, những bình luận như vậy khiến các đồng minh Đông Âu và Baltic của Pháp trong NATO tức giận, mất tinh thần và cảnh giác về ý định của Tổng thống Macron, mặc dù Pháp cung cấp viện trợ tài chính và quân sự nhiều cho Ukraine. Sự khó chịu của các đồng minh phía Đông đang làm suy yếu chương trình nghị sự của Tổng thống Macron nhằm tăng cường quyền tự chủ chiến lược của châu Âu, tách biệt với chiếc ô NATO do Hoa Kỳ lãnh đạo. Các đồng minh của phía Đông hiện đang tin tưởng vào Hoa Kỳ nhiều hơn trong lĩnh vực đảm bảo an ninh. Một nhà ngoại giao Đông Âu cho biết, ông Macron đã đánh giá sai nước Nga một lần nữa và lo ngại rằng ông sẽ làm như vậy một lần nữa.
Khi được các phóng viên hỏi về những chỉ trích đối với ông, Tổng thống Macron nói bên lề hội nghị thượng đỉnh EU ở Albany: "Tôi không nghĩ chúng ta nên làm to chuyện và tạo ra tranh cãi không đáng có. Tôi luôn nói rằng cuối cùng trong các cuộc đàm phán hòa bình sẽ có vấn đề về lãnh thổ và chúng thuộc về người Ukraine, cũng sẽ có các vấn đề về an ninh tập thể, cần xem xét quan điểm của mọi bên trong khu vực." Các nhà ngoại giao và quan chức Pháp vẫn nhấn mạnh nước này chưa bao giờ né tránh viện trợ quân sự và nhân đạo cho Ukraine. Đồng thời, ông Macron đã nhiều lần tham khảo ý kiến của Tổng thống Volodymyr Zelensky trước khi bàn thảo với Tổng thống Putin. Ông Gerard Araud, cựu đại sứ Pháp tại Washington, dù không nhắc tới Tổng thống Macron nhưng cũng ngầm ủng hộ ông. Ông nói trên Twitter: "Trong chính sách đối ngoại, không phải mọi thứ đều nên công khai. Chúng ta cần đưa ra nhận định vào đúng thời điểm, nếu không sẽ gặp phải sự phản đối." Làn sóng chỉ trích mới nhất đã khiến các quan chức Pháp khó xử sau khi Tổng thống Macron điều chỉnh lại thông điệp của mình với Nga, sau khi làm Ukraine và Đông Âu tức giận khi nói chiến dịch tái tranh cử rằng Nga không nên bị bẽ mặt. Tổng thống Macron đã xoay chiến lược bằng một bài phát biểu được ca ngợi tại Liên Hợp Quốc hồi tháng 9, nói rằng các nước trung lập đang thiếu trách nhiệm khi giữ im lặng về cuộc xung đột. Theo một số chuyên gia, thông điệp lẫn lộn này không phải là điều gì quá bất ngờ. Xương sống trong chính sách đối ngoại của Tổng thống Macron kể từ năm 2017 là đưa ra các sáng kiến và đi ngược lại xu hướng. Những bình luận của ông vào năm 2019 về việc NATO đã bị tê liệt không gây ra khủng hoảng trong liên minh mà ngược lại còn thách thức thúc đẩy những cuộc tranh luận mang tính xây dựng về sứ mệnh của tổ chức này. Theo một số cựu cộng sự, Tổng thống Macron hiếm khi đảo ngược những bình luận mà mình đưa ra. Ông sẽ cố gắng giải thích, thuyết phục các đồng nghiệp rằng ở một khía cạnh nào đó, những điều ông nói đang phản ánh tình hình thực tế. Tuy nhiên, ngày càng có nhiều người chỉ trích và xem phát biểu ủng hộ Nga là sai lầm lớn trong chính sách đối ngoại của ông. Họ lưu ý rằng ông vẫn giữ thái độ lạnh nhạt khi nói đến khả năng Nga sẽ thất bại. Khả năng này tăng lên sau khi Nga gặp một số thất bại từ khi Ukraine phản công vào mùa hè. Quan điểm của ông Macron lập luận rằng bất kỳ sự thất bại nào của Nga cũng có thể dẫn đến thảm cảnh cho châu Âu. Lịch sử đã chứng minh điều đó. Nhận định này nhận được nhiều sự đồng thuận ở Pháp. Hiệp ước Versailles kết thúc Thế chiến thứ nhất đã trừng phạt nặng nề về tài chính và lãnh thổ với Đức, châm ngòi cho sự cay đắng và mở đường cho chiến tranh thế giới thứ hai. Nước Nga sau chiến tranh thế giới thứ nhất cũng bị thiệt hại nặng nề, mở đường cho cuộc cách mạng đưa những người Bolshevik lên cầm quyền, dẫn tới cuộc chiến tranh lạnh kéo dài hơn 70 năm. Một số nhà sử học cho rằng nước Pháp vẫn chưa quên được thất bại của Hoàng đế Napoleon khi mang hơn nửa triệu quân tấn công nước Nga năm 1812. Nước Nga trong lịch sử và hiện tại chưa bao giờ là một đối thủ dễ bị đánh bại. Nếu phương Tây cố gắng làm điều này, chỉ khiến các bên đều thiệt hại và tổn thương. Nhiều quốc gia Đông Âu lo ngại quan điểm của ông Macron về Nga sẽ giúp Nga chia rẽ mối liên kết giữa Mỹ và châu Âu, cũng như giữa Pháp và Đức. Một nhà ngoại giao cấp cao của Nga mới đây cho biết ông Macron là lãnh đạo nổi bật vì có tầm nhìn. Nước Nga mong muốn duy trì trong tương lai quan hệ với Pháp bất chấp vẫn còn nhiều rào cản. Ngay từ khi bắt đầu nhiệm kỳ tổng thống vào năm 2017, ông Macron tìm kiếm một cuộc đối thoại chiến lược với Nga. Ông Macron mời Tổng thống Putin đến đại sảnh nguy nga của Cung điện Versailles để trao đổi thẳng thắn về những chủ đề nhạy cảm của an ninh châu Âu. Khi xung đột nổ ra vào tháng 2 năm nay, ông Macron luôn duy trì các kênh liên lạc mở với Tổng thống Putin, với lý do đối ngoại là con đường tốt nhất tiến tới hòa bình. Trong chuyến thăm Washington vừa qua, Tổng thống Macron nói sẽ sớm trò chuyện với lãnh đạo Nga Putin trong những ngày tới, nhưng đến nay vẫn chưa có cuộc gọi nào được thực hiện. Cơ quan an ninh Ukraine SBU vừa bắt giữ một cặp vợ chồng bị tình nghi là điệp viên của Nga tại thành phố Odessa bên Biển Đen, một trong những hải cảng lớn nhất của Ukraine. Tuyên bố của SBU đưa ra hôm thứ Năm ngày 8 tháng 12 không nêu tên hai người, nhưng cáo buộc họ thu thập thông tin tình báo cho Nga về các địa điểm quân sự nhạy cảm và sự di chuyển của các đơn vị phòng không. SBU thông tin, hai người được cho là sĩ quan tình báo quân đội Nga đang lên kế hoạch tạo ra một mạng lưới điệp viên ở miền nam Ukraine. SBU tìm thấy trong điện thoại di động và máy tính của họ bằng chứng về mối liên hệ với Nga. Hai người đến Ukraine năm 2018 và nhận được giấy phép cư trú. Người đàn ông từng phục vụ trong quân đội Nga. Các tài liệu tịch thu còn cho thấy cấp bậc của người đàn ông là đại tá. Những thông tin mà họ thu thập sẽ được gửi đến các lực lượng tình báo Nga đang đóng ở bán đảo Crimea. Tổng thống các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE và Thái tử Ả Rập Xê Út đã dẫn đầu nỗ lực hòa giải tiến tới thỏa thuận trao đổi tù nhân giữa Nga và Mỹ mới đây.
Một tuyên bố chung của Bộ Ngoại giao UAE và Ả Rập Xê Út vừa cho biết như vậy. Vận động viên thể thao Greener, người Mỹ, đã bay đến thủ đô Abu Dhabi của UAE từ Moscow sau khi được chính quyền Nga trả tự do. Công dân Nga Viktor Bout, một cựu lái buôn vũ khí, đến UAE trên một chuyến bay khác từ Washington sau khi được Hoa Kỳ trả tự do. Trong tuyên bố chung có đoạn, thành công của các nỗ lực hòa giải phản ánh tình hữu nghị vững chắc giữa hai quốc gia UAE và Ả Rập Xê Út, cũng như mối quan hệ cần được cải thiện giữa Nga và Mỹ. Chúng tôi khuyến khích và mong muốn làm cầu nối đối thoại. Ả Rập Xê Út cũng có một chiến thắng ngoại giao khi trước đó vào tháng 9, họ làm cầu nối thành công để một số chiến binh nước ngoài bị phe thân Nga bắt giữ tại chính trường Ukraine được thả tự do. Ả Rập Xê Út và UAE đều là đồng minh truyền thống của Mỹ, nhưng phản đối áp lực của phương Tây nhằm cô lập Nga. Phần Lan sẽ cân nhắc để các công ty xuất khẩu vũ khí tới Thổ Nhĩ Kỳ trong từng trường hợp cụ thể. Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan cho biết như vậy khi đến thăm Ankara vào hôm thứ Năm ngày 8 tháng 12, trong nỗ lực thuyết phục Thổ Nhĩ Kỳ ủng hộ Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO. Phần Lan và Thụy Điển nộp đơn gia nhập NATO vào tháng 5 vừa qua, nhưng phải có sự chấp thuận của tất cả 30 quốc gia thành viên. Duy nhất thành viên lâu năm của NATO là Thổ Nhĩ Kỳ phản đối, với cáo buộc các nước Bắc Âu bao che cho nhiều chiến binh người cốt. Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan Antti Kaikkonen thông tin, nước này và Thụy Điển không áp dụng chính sách cấm vận vũ khí với Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng Phần Lan đã đóng băng giấy phép xuất khẩu vũ khí tới Thổ Nhĩ Kỳ từ năm 2019, sau khi Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu cuộc tấn công trên bộ vào các khu vực người Cút ở miền Bắc Syria. Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu cho biết, Phần Lan phải dỡ bỏ lệnh cấm xuất khẩu vũ khí như một điều kiện để nhận được sự ủng hộ từ Thổ Nhĩ Kỳ trong nỗ lực gia nhập NATO. Chính quyền Đức tiếp tục tiến hành các vụ bắt giữ trong những ngày qua khi họ điều tra một nhóm cực hữu mà các công tố viên cho rằng nhóm này đang chuẩn bị lật đổ nhà nước và đưa một cựu thành viên Hoàng gia Đức lên làm lãnh đạo. Theo các công tố viên Đức, một cựu nghị sĩ thuộc đảng cực hữu Alternative for Germany AfD cũng nằm trong số những người bị bắt. Ông Georg Mayer, Bộ trưởng Nội vụ bang Thuringia, nói với báo chí vào ngày 8 tháng 12, dựa trên kinh nghiệm của tôi, thường sẽ có thêm những đợt bắt giữ mới. Người đứng đầu âm mưu có tên là Henrik VIII, hậu duệ của hoàng tộc Rus ở Thuringia. Ở tuổi 71, ông từng là một nhà phát triển bất động sản. Hơn 20 thành viên bị tình nghi và những người ủng hộ nhóm này đã bị bắt vào hôm 7 tháng 12 sau các cuộc bố giáp có sự tham gia của khoảng 3.000 nhân viên an ninh. Điều ông Mayer mô tả là chưa từng có trong lịch sử nước Đức hiện đại. Mặc dù các nhóm cực hữu đang gia tăng ở Đức, nhưng việc phát hiện ra âm mưu vẫn là cú sốc đối với một trong những nền dân chủ ổn định nhất, cũng là nền kinh tế lớn nhất châu Âu. Các công tố viên cho biết nhóm này được truyền cảm hứng từ các thuyết âm mưu. Họ cũng được tiếp thêm sức mạnh tinh thần sau khi người biểu tình xông vào tòa nhà Quốc hội Mỹ ngày 6 tháng 1 năm 2021. Nhóm này muốn thực hiện hành động tương tự, đó là xông vào tòa nhà Quốc hội và chính phủ, sau đó lập ra một chính phủ mới theo đường lối quân chủ do một hoàng đế trị vì. Nhóm này không tin đế chế Đức đã sụp đổ sau chiến tranh thế giới thứ hai. Theo họ, nước Đức hiện giờ đang bị chiếm đóng. Liên đoàn bóng đá Tây Ban Nha vừa sa thải huấn luyện viên Luis Enrique vào hôm thứ Năm ngày 8 tháng 12 sau khi nhà vô địch năm 2010 bị Maroc loại khỏi vòng 16 ở World Cup năm nay. Trong thông báo của liên đoàn có đoạn, chúng tôi muốn cảm ơn Luis Enrique và các nhân viên của ông vì công việc và sự cống hiến của họ, nhưng đã đến lúc đội tuyển cần một sự khởi đầu mới để tiếp tục gặt hái thành công sau này. Tây Ban Nha đã thắng đậm Costa Rica 7-0 trong trận mở màn ở Qatar, sau đó hòa Đức và thất bại sốc trước Nhật Bản ở trận cuối cùng. Họ kết thúc ở vị trí thứ hai bảng E. Tây Ban Nha được đánh giá cao hơn Maroc, nhưng thua 0-3 trên chấm phạt đền sau khi trận đấu kết thúc với tỷ số 0-0 ở hai hiệp phụ. Lần cuối cùng Tây Ban Nha đoạt danh hiệu lớn là tại Euro 2012. Huấn luyện viên Luis Enrique dẫn dắt Tây Ban Nha từ năm 2018 sau màn trình diễn thất vọng trên đất Nga năm đó. Ông giúp Tây Ban Nha vào bán kết Euro 2020, nơi họ chỉ chịu thua Ý trên chấm phạt đền. Chương trình thời sự quốc tế hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Tạm biệt và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.